Khe nứt không gian xuất hiện dị thú bí ẩn. Đỗ Tử Ngạc ra tay tóm gọn dị thú. Phía dưới vực thẳm, lão Kê đang đi vô định. Bên trong chẳng có lấy một con dị thú nào. Không biết đã đi bao lâu rồi. Lão Kê đi tới trước khe nứt. Dị thú biến mất. Chẳng lẽ đã rút lui vào khe nứt này rồi sao? Hay là đã quay lại mặt đất? Phải báo cáo tình hình ở đây lên trên thôi. Ngay khi lão Kê vừa quay người, khe nứt sau lưng vang lên một tiếng gầm. Hất văng lão Kê đi. Hừ, tiếng gì vậy? Chỉ là một tiếng gầm thôi mà. Đã đâm xuyên qua cả một người cường hóa cấp AC như mình. Tiếp sau đó là tiếng bước chân nặng nề, chậm chạp từ trong khe nứt bước ra. Sau đó, hình bóng một sinh vật chưa từng thấy từ từ bước ra khỏi bóng tối. Khi lão Kê nhìn rõ toàn bộ hình dáng sinh vật đó, cả người anh sững sờ. Đây hoàn toàn không phải sinh vật trên Lam Tinh. Cùng lúc đó, nhà khách quân đội thành phố Đại Hương, một luồng khí thế vô hình nhưng đủ khiến đất trời phải đảo lộn đột ngột bộc phát trên người Đỗ Tử Ngạc. Con dị thú cấp 7 bên cạnh sợ tới mức không dám ho một tiếng. Đỗ Tử Ngạc, anh bị làm sao vậy? Đỗ Tử Ngạc không thèm để ý đến nó, lập tức biến mất khỏi căn phòng. Dưới đáy vực thẳm, cơ thể lão Kê bị áp lực nghiền nát, không thể cử động được. Sao có thể chứ? Chẳng lẽ là dị thú cấp 8? Mình đường đường là người cường hóa cấp AC, vậy mà không có chút sức phản kháng nào sao? Đây rốt cuộc là quái vật gì vậy? Lão Kê nhắm mắt lại, chuẩn bị đón nhận việc ra đi. Đột nhiên anh cảm thấy áp lực biến mất. Mở mắt ra thì thấy người đàn ông đó. Là anh ta, người đàn ông đã xử lý dị thú cấp 7. Sao anh ta lại ở đây chứ? Ở một khía cạnh khác, khi sinh vật bí ẩn nhìn rõ kẻ địch trước mắt, bước ra từ trong làn sương mù, hóa ra lại là một nhân loại gầy trơ xương. Con thú cũng rõ ràng bị khựng lại. Nó dùng cảm nhận để thăm dò Đỗ Tử Ngạc, phát hiện đối phương đầy khí tức bay màu, không tìm thấy bất kỳ dao động sức mạnh nào. Ta lại bị tiếng bước chân của một nhân loại sắc hẹo làm cho căng thẳng đến mức này sao? Huyết mạch này không nên xuất hiện ở hạ giới. Một câu nói rất thản nhiên, nhưng lại giống như thuật định thân, khiến một người một thú có mặt đều sững sờ. Hạ giới, nghĩa là sao chứ? Tuy nhiên con dị thú thực sự cảm nhận rất chuẩn xác. Kim Nhi, cái thế giới cằn cỗi đến mức linh khí cũng không có này. Sao có thể có sinh vật biết đến danh xưng này chứ? Một con thủy kỳ lân. Huyết mạch còn khá thuần khiết đấy. Thủy kỳ lân hoàn toàn ngây người. Nếu như câu nói hạ giới vừa nãy chỉ làm nó cảm thấy nghi ngờ thôi, thì giờ đây đối phương đã nói toạc ra lai lịch của nó, thậm chí còn nhìn thấu cả huyết mạch nữa. Đây không còn là việc mà một nhân loại có thể làm được nữa rồi. Đột nhiên Đỗ Tử Ngạc cười lớn, ha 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 ha. Không ngờ ở hạ giới còn có thể gặp được món ăn thanh khiết thế này. Câu nói này vừa thốt ra, Kỳ Lân cảm thấy điểm chẳng lành rồi, chỉ muốn trốn về phía khe nứt sau lưng ngay. Chỉ cần vượt qua khe nứt đằng sau, trở về thế giới thuộc về mình, thì nhân loại đáng sợ này tuyệt đối không làm gì được ta. Thế nhưng, Đỗ Tử Ngạc sao có thể bỏ qua món ăn thanh khiết này chứ? Giơ tay lên đã ép Thủy Kỳ Lân không thể cử động. Cái gì tớ hạ giới này mà vẫn còn tiên nhân sao? Ngươi, đừng mà, ta sao có thể để ngươi đi được? Ở cái hạ giới này sao có thể có tiên chứ? Nó vốn tưởng mình xuyên qua khe nứt không gian, đến cái hạ giới cằn cỗi không có linh khí này, là có thể trở thành sinh mệnh thống trị tất cả. Bắt nó nằm mơ cũng không ngờ tới, vừa mới lộ diện thôi, đã đụng trúng một lão tổ tông thực sự rồi. Nếu là trước kia, đừng nói là một con Thủy Kỳ Lân hèn mọn, ngay cả chân long chân phượng ta cũng chẳng thèm liếc mắt nhìn. Tiên nhân tôn quý, xin ngài hãy cho tôi một con đường sống. Tôi nguyện ý phục tùng ngài, trở thành nô bộc của ngài. Bây giờ ta không cần cái gọi là nô bộc đâu. Người to lớn thế này làm nô bộc thì phí quá. Thôi thì làm chất dinh dưỡng cho ta đi. Giây tiếp theo Đỗ Tử Ngạc chỉ nắm chặt nắm đấm. Thủy Kỳ Lân trước mắt đã hóa thành tro bụi, để lại một cụm xi dâu màu xanh. Cái gì? Một sinh vật vượt xa dị thú cấp 7, đến cả mình cũng không thể phá phòng ngự được, mà cứ thế hẹo rồi sao? Đỗ Tử Ngạc nhìn chằm chằm vào cụm xi dâu xanh, ánh mắt sáng rực lên, cuối cùng cũng vớt được chút mồi bổ ra hồn. Sau đó anh nuốt vào miệng. Ngay khoảnh khắc nuốt xuống, những kinh mạch đã héo tàn trong cơ thể được nuôi dưỡng. Vẫn chưa đủ đâu, ta cần nhiều thuốc hơn nữa. Đỗ Tử Ngạc nhìn vào khe nứt không gian trước mắt, chìm vào trong hồi ức. 20 năm trước, Đỗ Tử Ngạc chỉ là một người bình thường trên Lam Tinh. Khi dạo chơi trên đỉnh núi thì không may rơi xuống. Điều không ngờ là dưới đỉnh núi lại là một khe nứt không gian, lại là một cánh cửa sao. Phía bên kia của khe nứt này có lẽ là cũng kết nối với một thế giới như tiên giới vậy. Ở đó nhất định còn giấu nhiều liều thuốc lớn, giống như con Thủy Kỳ Lân này vậy. Đối với anh của hiện tại, khe nứt trước mắt rõ ràng là một sự cám dỗ cực lớn. Chỉ cần bước vào trong, có lẽ sẽ tìm được thứ thực sự có thể trì hoãn, thậm chí là đảo ngược thiên nhân ngũ suy. Vẫn chưa đến lúc. Thực lực của ta hiện giờ vẫn chưa khôi phục hẳn, mạo hiểm đi vào không khéo sẽ đăng xuất ở trong đó. Nếu như ta bay màu, thì cha mẹ ta phải làm sao đây? Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Đỗ Tử Ngạc vẫn quyết định từ bỏ. Trên Lam Tinh vẫn còn những người anh quan tâm. Đỗ Tử Ngạc giơ tay lên, lập tức phục hồi thương thế cho lão Kê. Cái gì? Vết thương của mình lành rồi sao? Đi thôi nào. Phía bên trên hố vực thẳm, đám người Chu Liệt có chút không đợi được nữa rồi. Lão Kê đã xuống dưới được 1 tiếng đồng hồ rồi.
mà chẳng có lấy một chút tin tức nào cả. Tôi phải xuống dưới xem thử thôi. Đừng có nóng này, hiện tại tình hình bên dưới chưa rõ. Nếu cậu xuống mà cũng mất liên lạc luôn, thì chỉ khiến tình hình tồi tệ hơn thôi. Vậy thì phải làm sao đây? Không lẽ là thực sự xảy ra chuyện rồi sao? Mấy đứa các cậu có phải đang mong tôi gặp chuyện không? Lao tiền bối, sao ngài lại ở đây vậy?